Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Diễm rất là thích bánh bao, vì vậy khi mà thấy công thức mới đó, Diễm muốn làm thử liền. Mà nhờ làm thử cái công thức này, Diễm ra thêm một cái công thức mà Diễm thấy cái vỏ bánh rất là ngon luôn. Bánh khi mà hấp xong vừa nhẹ nè, bong xốp, và đặc biệt là phần nhân làm đơn giản ngon lắm luôn. Trong video là 2 công thức bột để mình dễ lựa chọn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm bánh bao với Diễm nha. Diễm đi giới thiệu những nguyên liệu cần thiết để làm bánh bao. Đầu tiên đó chính là bột. Để cho bánh bao nó trắng, nó xốp thì mình nên dùng bột chuyên làm bánh bao. Diễm dùng hiệu này cho công thức hôm nay nè, và Diễm thấy rất là ngon. Mình mua ở trong tiệm Việt là có. Bánh hấp xong nó vừa trắng mà nó mềm, nó xốp nữa. Còn nếu mà mình không tìm được hiệu này thì mình cũng có thể dùng cái hiệu này cũng ngon luôn, cũng mua trong tiệm Việt ha. Còn ở Việt Nam không tìm được bột này thì mình dùng bột mì số 8. Hồi xưa thì toàn dùng bột mì số 8 không à. Nguyên liệu thứ hai đó chính là men nở. Bánh bao thì lượng đường nó nhiều, vì vậy mình có tìm được cái men nở ngọt như cái gói màu đỏ này thì mình dùng. Còn nếu không có thì mình dùng men lạc thôi. Men lạc làm vẫn được, nhưng mà thời gian ủ bánh nó sẽ lâu hơn là mình dùng men ngọt. Bánh bao truyền thống ngày xưa thì dùng bột khai để làm chất tạo nở. Ngày nay mình ít dùng tại vì có bột nổi rồi, và bột khai thường bị hiểu lầm là chất độc hại. Bột khai cũng là một chất tạo nở trong làm bánh thôi. Khi mà gặp nhiệt thì bột khai sẽ phân hủy nhanh thành khí ammoniac. Mình ngửi thấy mùi khai đó, khí CO2 và hơi nước. Vì vậy làm cho bánh nó nở phồng to. Bột khai nếu mà mình dùng đúng lượng và đúng cách thì không có độc hại nha. Khi mà mình hấp, mình nướng hoặc chiên thì khí ammoniac nó sẽ bay hết, sẽ không còn tồn dư cái chất độc hại nữa. Đầu tiên Diễm chia sẻ công thức mình dùng bột khai hoàn toàn, mình không dùng men nở nha, và công thức này mình làm rất là nhanh. Với công thức là 500g bột mì thì mình cần 8g bột khai, và bột khai này Diễm cho vào một cái chén to chút nè. Sau đó mình dùng chanh xanh hay chanh vàng cũng được, mình vắt lấy nước nha. Mình cần 15g là một muỗng canh đầy, mình cho vào như vậy cũng khử bớt mùi của bột khai. Rồi mình cân ra 500g bột mì số 8 hoặc là bột bánh bao, mình cho vào trong thau. Tiếp theo mình có 2g muối, mình dùng muối nhuyễn cho dễ tan. 100g đường cát. Sữa thì Diễm dùng sữa tươi không đường là 250g. Mình có thêm ở đây là một cái lồng trắng trứng, Diễm cân được 35g, trứng này nó to ha. 25g dầu ăn, còn nếu mà mình có mỡ heo thì mình cho mỡ heo. Rồi mình lấy chén bột khai mình đã cho chanh đó, mình cho vào với bột hết luôn. Rồi bây giờ mình có thể nhồi tay hay là nhồi máy đều được nha, cái bột này rất là dễ. Diễm cho vào máy thì Diễm bật cái tốc độ thấp thôi, và thời gian nhồi khoảng từ 10 cho tới 12 phút là được. Thời gian mà mình nhồi bằng tay thì cũng tương đương thôi. Mình nhồi mà mình thấy bột nó kết dính và nó dẻo, như vậy là bột đã nhồi đạt. Lượng chất lỏng trong công thức có thể chênh lệch nha. Nếu mà khi mình nhồi mình thấy mà bột quá khô thì mình cứ thêm sữa vào thôi, không sao hết. Đây là bột mà Diễm đã nhồi được 12 phút nè. Mình thấy bột chắc nhưng mà vẫn dẻo. Và khi mình cầm miếng bột mỏng thì mình thấy nó mịn ha. Như vậy là đạt. Và tùy mình thích bánh to hay nhỏ. Với cái lượng bột này thì Diễm chia ra làm 12 phần bằng nhau. Thì mỗi viên bột nó khoảng 80g. Nếu mà mình không có cân thì mình cũng có thể mình nhắm mình chia vẫn được. Nhưng mà Diễm thích cân cho nó chính xác. Sau khi chia bột xong rồi thì mình túm bột lại và mình tạo cho cái bột nó thành một cái khối tròn. Như vậy lúc mà mình cán bột miếng bột tròn dễ tạo hình hơn. Rồi mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy bột kín lại, mình để bột nghỉ 15 phút để mình cán bột nó dễ hơn, nó không bị co giãn. Diễm đi giới thiệu cái công thức bột thứ hai. Cái công thức bột này thì Diễm thấy rất là ngon. Để làm cái công thức bột này thì đầu tiên mình cân ra 50g bột mì số 8 hay là bột bánh nha. Và công thức này mình cần men nở, và như Diễm nói hồi nãy đó, mình nên dùng men ngọt thì giúp cho cái bánh nó nở nhanh, nở tốt hơn. Rồi mình múc ra đây 1/5 muỗng cà phê men nở. Nếu cân thì chưa tới 1g đâu, cái lượng men rất là ít. Và để cho bột nở được tốt hơn thì Diễm có thêm 1 muỗng cà phê mật ong. Còn mình không có mật ong thì mình cho 4g đường cát cũng được.
Và mình có thêm 60g sữa tươi không đường. Rồi bây giờ mình khuấy cho hỗn hợp này đều nha. Cái đây giống như là một cái hỗn hợp bột cái đó, giúp cho bánh khi mà mình hấp xong nó sẽ xốp, nó mềm và nó mềm lâu. Và dưới lượng men nở là 1/5 muỗng cà phê này thì mình phải để cho bột nó nghỉ từ 4 cho tới 8 tiếng hoặc là qua đêm ha. Còn nếu mà mình muốn làm nhanh hơn thì mình cho 2 gram men nở, tức là gần 1 muỗng cà phê thì mình ủ chỉ cần 30 phút cho tới 60 phút là mình có thể mình mang làm được. Nếu mà có thời gian thì mình ủ lâu ha, không có thời gian thì mình ủ nhanh, Diễm thấy ra cái bánh nó vẫn ngon. Trong video hôm nay thì Diễm dùng 1/5 muỗng cà phê men nở đó, vì vậy Diễm sẽ ủ 8 tiếng. Đây là bột sau 8 tiếng nè. Đó, mình ủ làm sao mà mình thấy bột nó phải nở lên như vậy ha, như vậy mới đạt. Có nhiều cái bọt khí và nó nở gần như là gấp 3 luôn đó. Và để tạo cái độ xốp cho bánh bao và khi mà mình hấp xong cái bánh nó không có bị xẹp hay bị nhăn thì mình cần thêm 1 muỗng cà phê bột khai. Nếu mà mình cân là 3 gram. Còn nếu mà mình không có bột khai thì mình có thể thay bằng 2 gram bột nổi nha. Bột khai hay bột nổi đều có tác dụng giúp cho bánh nó nở xốp, nhưng mà bột khai thì nó sẽ có mùi bánh truyền thống hơn. Và nếu mà mình dùng bột khai thì mình cho thêm 10 gram nước cốt chanh vào. Còn nếu mà mình dùng bột nổi thì mình không cần. Nhưng mà để cho bột nổi dễ tan thì mình nên cho bột nổi vào trong sữa. Mình khuấy rồi mình mới cho vô bột. Rồi mình cân ra 450 gram bột mì số 8 hay là bột bánh bao. Tiếp theo mình cho vào 2 gram muối. Đường thì mình cũng cần 100 gram. Và men nở thì hôm nay Diễm dùng lượng là 10 gram. Tại vì mình dùng nhân sống và mình muốn cho nó nở thiệt là nhanh đó. Vì vậy mình tăng cái lượng men nở lên. Mình lấy chén bột cái đó, mình cho hết vào trong cái hỗn hợp bột khô luôn. Rồi mình cũng có thêm ở đây là một cái lòng trắng trứng gà. Diễm cân cũng được 35 gram. Tiếp theo mình có 200 gram sữa tươi không đường. Như Diễm nói hồi nãy đó, nếu mà mình dùng bột nổi thì mình cho 2 gram bột nổi vào 200 gram sữa tươi, mình khuấy đều. Rồi mình cho 25 gram dầu ăn. Rồi mình lấy cái bột khai đó mình cho vào hết luôn. Và Diễm cũng nhồi ở cái tốc độ thấp nha. Thời gian 12 phút thì Diễm thấy bột nó dẻo ngon. Cái bột này thì Diễm thấy khi mình nhồi xong nó sẽ mịn, nó dẻo và nó ẩm hơn là cái bột mà mình dùng hoàn toàn bột khai. Như là công thức đầu tiên Diễm chia sẻ. Để Diễm quay gần cái cục bột cho mình xem. Bột nhồi đạt thì mình thấy nó sẽ dẻo và nó mịn như vậy. Và dưới cái lượng bột này thì mình cũng chia ra làm 12 phần bằng nhau, thì mỗi viên bột nó cũng khoảng 80 gram. Mình cũng vo tròn bột lại như vậy. Sau khi chia hết 12 viên bột thì mình lấy màng bọc thực phẩm và mình đậy bột kín lại. Mình cũng để cho bột nghỉ 15 phút nha. Để cho bột nghỉ như vậy, để bột không có co giãn đó, khi mà mình cán mình cho nhân mình bọc lại sẽ dễ dàng hơn. Trong thời gian đợi bột nghỉ thì mình đi làm nhân. Cái nhân này nó đơn giản, làm nhanh mà rất là ngon. Nhưng hôm nay thì mình cần thịt heo xay, và công thức này mình cần 500 gram. Thịt heo xay thì mình nên chọn cái loại có mỡ chút mới ngon. Và cái lượng mỡ Diễm dùng hôm nay là 9% ha. Và một công thức nhân này là sẽ cho một công thức bột nha. Nếu mà mình làm 2 công thức bột mình phải nhân đôi cái lượng nhân lên. Muối thì mình cho 5 gram. Đường thì mình cho 10 gram. Và mình có thêm 5 gram bột nêm gà. Nếu không có bột nêm gà thì mình thay bằng bột nêm thường. Và Diễm có thêm ở đây là 15 gram nước, giúp cho cái nhân nó ẩm không có bị khô. Mình trộn lên cho đều. Nếu mà mình thích ăn cái nhân nó có độ dai giòn thì sau khi trộn xong mình sẽ bọc thịt kín lại. Rồi mình cho vào trong ngăn đông đá nha, cho cái thịt nó vừa đông dẻo. Sau khi đông dẻo xong thì mình lấy ra mình quết, hoặc là mình cho vào trong máy xay mình xay cho thịt nó vừa chuyển sang hồng. Thì khi mà mình ăn cái nhân nó sẽ dai giòn. Diễm có thêm ở đây là 100 gram củ hành tây đã cắt hạt lựu. Nếu mà mình có củ sắn thì mình dùng củ sắn cũng ngon luôn nha. Hành tây này mình cho vào chung với thịt mình đã ướp gia vị. Và nhân hấp để cho thơm thì Diễm có thêm ở đây là hành phi. Mình cần 12 gram nha. Cái lượng hành phi này sẽ làm cho cái nhân cái mùi rất là thơm, không còn nghe mùi thịt heo. Mình cho vào chung luôn.
Và thêm một nguyên liệu nữa để tạo mùi thơm, khử cái mùi thịt heo, đó chính là gừng. Mình cần 5 gram thôi, không có cần nhiều. Và gừng mình sẽ bào hoặc là mình băm ra cho thiệt là nhuyễn như vậy. Và để cho cái nhân nó không có bị khô, nó tạo cái độ xốp mềm thì Diễm có thêm 20 gram dụng bánh mì. Cái này là cái bột chiên xù đó, mình dùng để mình chiên tôm chiên đồ. Mua rất là dễ nha, trong tiệm Việt là có. Mình cho chung vào với lại cái hỗn hợp thịt luôn. Và nguyên liệu cuối cùng đó chính là tiêu. Nếu mà mình làm cho người lớn ăn không có bé nhỏ đó thì Diễm thấy mình nên cho thiệt là nhiều nha. Cái nhân nó phải cay, nó thơm mùi tiêu á. Bánh bao mình ăn nóng mà, cái tiêu cay cay nó thơm, làm cho cái nhân rất là đặc biệt luôn. Mình trộn lên cho thiệt là đều. Vậy là mình đã làm xong cái nhân bánh bao này rồi. Bây giờ mình đi tạo hình ha. Bột sau khi đã để nghỉ 15 phút, cái viên bột nào mà do đầu tiên thì mình sẽ lấy ra mình tạo hình đầu tiên. Mình dùng lòng bàn tay mình ấn cho cái bột nó dẹp. Sau đó mình sẽ cán cho cái miếng bột này, nó có cái đường kính khoảng 12,5 cm. Diễm dùng cái tấm lót này thì nó có sẵn để mình canh luôn, rất là dễ nè. Đó, sau khi cán được khoảng 12,5 cm đường kính thì mình lật cái miếng bột lên để mình để cho cái bề mặt bóng của miếng bột nằm ngoài. Rồi bây giờ mình tiếp tục từ trong miếng bột mình cán ra, và mình cán làm sao cho miếng bột nó có cái đường kính khoảng 16 cm thì Diễm thấy mình gói cái bánh rất là dễ. Đó, phía ngoài thì mình cán cho nó mỏng chút nha. Khi mà mình cán cái miếng bột to đủ rồi thì mình cho nhân vào ngay giữa. Mỗi viên nhân là 55 gram hoặc là mình chia ra làm 12 phần bằng nhau ha. Rồi bây giờ mình gói lại. Diễm thấy gói dễ nhất ha, tại cái tay Diễm cũng hơi nhỏ đó, thì mình cầm miếng bột lên như vậy, rồi mình xếp thành từng mí. Còn thêm một cách gói nữa, đó là mình túm lại 4 cạnh, thì Diễm có chia sẻ trong những video trước đây rồi. Nhưng mà công thức bột hôm nay và với cái lượng bột này thì Diễm thấy mình có thể xếp thành từng mí như vậy rất là dễ dàng. Đó, mình cứ nhẹ nhàng, mình làm từ từ thôi. Bột này nếu mà mình làm đúng và mình chọn bột đúng thì bột nó rất là mềm, dẻo, nó không có bị co giãn, tạo hình dễ lắm. Và khi mà mình đã đi hết một vòng bột rồi thì mình cầm lên. Lúc này mình sẽ díp cái mí bột lại. Vừa díp vừa túm và mình xoay cái bánh bao. Để như vậy cái mí bột nó sẽ khít lại với nhau. Khi mà mình hấp nó không có bị bung ra. Chỉnh lại cho tròn chút Vậy là mình đã gói xong rồi. Diễm dùng giấy nến nướng bánh Diễm lót ở bên dưới nè. Và dưới bánh bao mà mình dùng hoàn toàn bằng bột khai thì sau khi tạo hình xong mình mang mình đi hấp liền luôn. Mình không cần phải để cho bánh bao nở hay bột nghỉ gì hết nha. Và nước sôi thì Diễm cho vào đây 2 muỗng canh giấm trắng. Giấm có tác dụng khử mùi bột khai, đồng thời cũng giúp cho cái vỏ bánh nó trắng hơn. Rồi mình cho bánh vào mình hấp. Cái sửng này cái đường kính của nó là 28 cm và Diễm hấp 4 cái bánh thì Diễm thấy vừa. Mình hấp ở lửa trung bình trong thời gian là 15 phút thì với cái lượng bột và lượng nhân này Diễm thấy bánh chín rất là ngon. Bánh hấp xong thì mình sẽ nhắc ra khỏi bếp liền ha. Và dưới bánh mà mình dùng hoàn toàn bằng bột khai thì mình sẽ hấp 2 lần. Mình hấp 2 lần như vậy để khí ammoniac ở trong bột khai nó sẽ tỏ ra hết. Lần thứ hai này thì Diễm sẽ xếp 6 bánh, Diễm hấp một lần. Mình cũng bắt nồi nước sôi. Và Diễm thấy để cho cái bánh bao nó thơm nếu mà mình có lá dứa đó, mình cho vào thì khi mà mình hấp xong cái vỏ bánh nó rất là thơm. Và lần này mình cũng hấp ở lửa trung bình trong thời gian 10 phút là được. Bánh hấp 2 lần như vậy thì khi mình ăn mình sẽ nghe mùi bột khai nhưng mà rất là nhẹ, rất là giống cái vị bánh bao truyền thống. Còn đối với công thức mà mình dùng men nở thì sau khi mà mình bọc nhân xong thì mình phải đợi cho bột nó nở đủ rồi mình mới mang mình đi hấp nha. Thời gian đợi bột nở không có chính xác được tại vì cũng tùy cái nhiệt độ nhà mình. Nhiệt độ nhà Diễm hôm nay là 20 độ C thì Diễm thấy Diễm để bánh nghỉ 50 phút thì bột nó nở đạt. Mình luôn kiểm tra bột trước khi mình mang đi hấp nha. Kiểm tra bằng cách là mình dùng tay hoặc mình dùng cái đầu đũa đó, mình ấn vào bột. Thấy bột nở phồng lên như vậy, đàn hồi là bột nó mới nở đạt. Như vậy khi mà mình hấp xong cái bánh nó mới xốp, nó ngon.
Và cái bánh dùng men nở này, lúc mà hấp xong mở ra Diễm hết hồn luôn. Tại vì cái bánh nó nở to hơn rất là nhiều so với cái bánh mà mình dùng công thức bột khai. Và vừa hấp xong á, cái bánh nó mềm, nó xốp lắm, mình không dám cầm luôn đó. Vì vậy á, Diễm để ở đây cho nó nguội khoảng 5 phút, rồi Diễm chuyển ra cái rắc á, để cho nó ráo nước. Mình ăn liền cũng ngon, mình ăn nguội cũng ngon luôn. Đây là bánh mà Diễm dùng men nở nè. Đây là bánh mà Diễm dùng hoàn toàn bột khai, thì như mình thấy cùng cái lượng bột là 80g, nhưng mà nếu mà có men nở thì mình thấy bánh nó nở xốp, nó to hơn rất là nhiều. Công thức mà mình chỉ dùng bột khai thôi thì mình làm rất là nhanh và đơn giản, và bánh mình ăn nóng Diễm thấy ngon. Nó có cái độ xốp và đặc biệt là cái mùi, cái hương nó không có nồng mùi bột khai đâu nha, nhưng mà nó có tí xíu làm khi ăn á, mình nhớ những cái bánh truyền thống hồi xưa. Cái lớp vỏ thì mình dỡ ra để mình thấy cái nó xốp nè. Và mình nhìn kỹ cái vỏ bột ở đây ha, so với lượng nhân là 55g thì nhìn rất là vừa. Trong khi đây là bánh mà Diễm dùng men nở ha, mình thấy nó nở thấy thương luôn á. Bóp vào mình thấy rất là mềm, xốp, đàn hồi tốt ha. Cầm cái bánh lên mình thấy nhẹ hơn rất là nhiều, và cái vỏ bột nó nở tốt đó, vì vậy mình ăn mình thấy cái vỏ nó cũng không có ngọt như là công thức mình dùng hoàn toàn bột khai. Và mình xé cái vỏ ra, mình thấy á, rất là ngon luôn. Và do công thức bột này nó nở rất là tốt, vì vậy cái nhân mình nhìn có chút xíu à. Cái công thức này nếu mà ai thích ăn bột nhiều thì Diễm thấy hợp lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bao. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.